Chào các bạn, cách nay 3 ngày, tức là ngày 12 tháng 7 năm 2019, mình có đặt hàng trên Lazada một cái máy khoan mini. Thì nó có chức năng là máy mài cắt khoan luôn các bạn. Thì nó có 160 món. Người ta gọi đây là cái máy khoan cắt đa năng cầm tay. Thì được mọi người rất là đánh giá rất là cao. Mình đã đặt hàng ngày 12 thì nay ngày 15 họ đã giao hàng đến cho mình. Thì cái shop này nằm ở Hà Nội các bạn, shop Top Tool nè ha. Đã giao cho mình vào sáng hôm nay, thì tính ra chỉ có 3 ngày thôi Lazada đã giao hàng cho mình. Thì cái máy khoan này thì giá là 409 ngàn, phí vận chuyển là 31 ngàn, nhưng mà mình mua thì nó được miễn phí vận chuyển và giảm 10 ngàn nữa các bạn. Thì tổng cộng mình mua cái máy khoan cắt cầm tay đa năng này thì chỉ có 399 ngàn thôi. Thì hôm nay mình sẽ mời các bạn cùng tập hợp với mình xem cái máy khoan này bên trong gồm những thế nào. Thì các bạn cùng theo dõi với mình nha. Chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ cùng các bạn khui hộp cái máy khoan cắt cầm tay đa năng các bạn. Đây là gầm khoai cắt cầm tay mình mua ở Lazada với giá là 399 ngàn. Thì giá nó là 410 ngàn, nhưng mình mua là có cái phiếu giảm giá 10 ngàn các bạn. Thì còn là 399 ngàn. Thì hiện tại cái này là mình mua ở Hà Nội ha các bạn. Cái shop Top Tool nè, ở khu đô thị Văn Phú Hà Nội, quận Hà Đông. Thì gửi về tới của mình đó, thì họ gửi hàng khoảng 3 ngày là đến ha các bạn. Thì từ Hà Nội gửi vô nhưng mà rất là nhanh. Hôm nay mình cùng các bạn khui ha. Thì họ đóng gói là khá vuông, khá hộp, không bị mớp mối méo các bạn. Thì lâu rồi mình cũng không mua hàng trên Lazada, thời gian qua mình mua Shopee nhiều hơn. Nhưng mà hôm rồi mình thấy cái khoan ở Shopee họ bán mắc hơn, nên mình thấy Lazada đó rẻ hơn. Giờ thấy phụ kiện nó cũng nhiều nên mình mua bên đây. Thì như là mọi cái thì đây là cái thông tin về đơn hàng các bạn, có đầy đủ thông tin đây. Thì do đây là cái khoan nên không có sợ sốc, nên không có chống sốc. Nhiều họ chỉ chống sốc bằng một cái lớp mũ mỏng như thế này các bạn. Đây, mình sẽ mở luôn. Đây nè các bạn, thì mình tiến hành mình lấy cái khoan này các bạn xem ha. Đây, mình mở cho các bạn xem luôn ha. Đây là phiếu bảo hành. Đây là các sản phẩm khác mà của cái khoan này họ bán này các bạn. Thì có rất là nhiều máy cưa, máy cắt, máy khoan, máy bơm hơi, máy bắn bê tông, máy khoan điện, tùm lum hết luôn nè. Máy mài cái chà nhám gì luôn nè các bạn. Đó. Thì sản phẩm đây nó là gồm một cái máy, một cái dây này là nó nối vô cái khoan các bạn. Nó xoay ở đây thì nó sẽ chuyển động, nó xoay cái mũi khoan cái này luôn. Thì chắc các bạn cũng đã biết rồi. Đó. Đây là giấy nhám, 5 cái giấy nhám. Đây là đá mài các bạn, đây đá mài. Đây là bông. Họ thiếu đây một cục bông nhỏ các bạn, thường đây có một cục bông nhỏ, bông bự ở đây rớt đây. Đó. Đây là các đầu mũi, đầu để gắn mũi khoan. Đây là để chặt kim loại, miếng bằng chải cước các bạn. Rất là nhiều mũi khoan. Đây là một khoan đá nè, khoan kính, khoan đá. Khoan nhọn rồi. Này người ta nói khoan kính nè các bạn, nhiều lắm. Cái dòng là để gắn giấy nhám hết các bạn. Một dòng lớn, dòng nhỏ. Rồi bằng chải trà, con này bằng nhựa, nãy cái kia là bằng này trà kim loại, này trà nhựa. Đá mài. Đây là cái khoan, mình cầm cái khoan cho các bạn xem ha. Cái khoan thì thấy chứ nó cũng nhỏ gọn trong lòng bàn tay chứ không có lớn lắm nha các bạn. Đây là ACZ
608558 nữa các bạn. Xưa thì mình cũng chưa có xài cái khoan loại này, thì nay mình khui hộp cho các bạn xem. Thì nó gồm những cái món như thế, mình quay gần cho các bạn xem nữa ha. Đó. Nó gồm bao nhiêu món nữa ha các bạn. Thì các bạn nào có nhu cầu thì mua hàng trên cái shop này. Cái shop này mình có để thông tin cho các bạn xem nữa ha. Thì giá ở nơi khác bán là thấy gần 500.000, thì đây bán là 410.000, có phiếu giảm giá 10.000 nữa là còn có 399.000. Thì mình chia sẻ các bạn. Thì hẹn các bạn ở video sau ha. Xin chào và hẹn gặp lại. Thì hôm nay mình đã cùng với các bạn mở hộp cái máy khoan cầm tay mài khắc luôn các bạn, giá 399.000 của mình vừa mới mua ở trên Lazada. Thì các bạn nhớ đăng ký kênh của mình để theo dõi mình sẽ cùng các bạn mua những cái mặt hàng khác. Thì xin chào các bạn, hẹn gặp lại ha.